Biden thay đổi về việc cung cấp tên lửa cho Ukraine bởi sự hiện diện của quân đội Triều Tiên ở Kursk và chiến thắng bầu cử của Trump. Tổng thống Joe Biden đã từ bỏ sự phản đối của mình đối với việc Ukraine bắn tên lửa của Hoa Kỳ vào các mục tiêu sâu bên trong nước Nga để đáp trả việc Triều Tiên tham gia vào cuộc chiến, một sự thay đổi trong chính sách của Hoa Kỳ trở nên cấp bách hơn sau chiến thắng trong cuộc bầu cử ngày 5 tháng 11 của Donald Trump. Các nguồn tin quen thuộc với vấn đề này cho biết, trong nhiều tháng, Biden đã phản đối lời kêu gọi của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky về việc nới lỏng các hạn chế đối với việc sử dụng tên lửa ATACMS do Hoa Kỳ cung cấp, có thể vươn xa vào lãnh thổ Nga, cảnh giác về khả năng kéo NATO vào một cuộc xung đột với một cường quốc có vũ khí hạt nhân. Nhưng quyết định triển khai quân đội Triều Tiên đến khu vực Kursk của Nga của Moscow đại diện cho một sự leo thang lớn đòi hỏi phải có phản ứng. Một quan chức cấp cao của Hoa Kỳ và hai nguồn tin khác quen thuộc với vấn đề này nói với Reuters, việc Trump đắc cử, người rất hoài nghi về sự ủng hộ của Hoa Kỳ đối với Ukraine, đã gây thêm áp lực lên chính quyền nhằm nới lỏng các quy tắc về việc sử dụng vũ khí và thực hiện các bước khác để hỗ trợ Ukraine khi nước này liên tục phải chịu những thất bại trên chiến trường. Hai nguồn tin khác nắm rõ vấn đề này cho biết, quyết định này có thể giúp đe chống Trump một số phần trong chương trình nghị sự của Biden về Ukraine bằng cách củng cố vị thế của Ukraine trong trường hợp họ mất đi sự ủng hộ của Hoa Kỳ. Một trong những nguồn tin cho biết, Trump đã nhiều lần chỉ trích viện trợ quân sự của Hoa Kỳ cho Ukraine, làm dấy lên lo ngại rằng ông có thể đình chỉ nguồn cung cấp vũ khí. Việc nới lỏng các hạn chế đối với vũ khí của Hoa Kỳ có thể đã quá muộn để thay đổi tiến trình của cuộc xung đột, nhưng có thể giúp Ukraine bảo vệ được chỗ đứng của mình ở Kursk. Nhà Trắng đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận. Một phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao từ chối cho biết liệu Biden có cho phép các cuộc tấn công tầm xa hay không, nhưng cho biết Nga đang leo thang xung đột bằng cách triển khai quân đội Triều Tiên. Moscow đã tuyên bố sẽ đáp trả những gì họ coi là sự leo thang của phương Tây. Một quan chức Hoa Kỳ cho biết hôm thứ Năm rằng Nga có thể đã bắn một tên lửa đạn đạo tầm trung trong một cuộc tấn công vào thành phố Dnipro của Ukraine, có khả năng là một lời cảnh báo tới NATO. Việc nới lỏng các điều kiện của Hoa Kỳ đã được chuyển đến Ukraine trong cuộc gọi ngày 12 tháng 11, mở ra một cuộc thảo luận mới giữa Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin III và Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Rustem Umerov. Một nguồn tin thân cận với các cuộc thảo luận cho biết, một ngày sau, Ngoại trưởng Antony Blinken đã thông báo cho Tổng thư ký NATO Mark Rutte và các quan chức châu Âu về quyết định này cũng như người đồng cấp Ukraine của ông, Andriy Sybiha. Trong chuyến đi tới Brussels, một quan chức cấp cao của Hoa Kỳ cho biết, Ukraine đã tiến hành cuộc tấn công tầm xa đầu tiên theo chính sách mới vào thứ Ba, thông báo rằng họ đã bắn tên lửa ATACMS của Hoa Kỳ vào một kho vũ khí cách Nga khoảng 110 km, 70 dặm. Việc Biden nới lỏng các hạn chế về vũ khí dường như mở ra cánh cửa cho các đồng minh của Hoa Kỳ cho phép vũ khí của họ được sử dụng theo những cách mới. Vào thứ Tư, Ukraine đã bắn một loạt tên lửa hành trình Storm Shadow của Anh vào Nga. Kể từ cuộc bầu cử, chính quyền Biden đã có những hành động khác để hỗ trợ Kyiv, chấp thuận sử dụng mìn chống bộ binh để làm chậm bước tiến của Nga ở phía đông Ukraine và cho phép các nhà thầu quốc phòng Hoa Kỳ làm việc bên trong Ukraine để sửa chữa vũ khí do Hoa Kỳ cung cấp, cho phép người Ukraine giữ lại nhiều thiết bị hơn để sử dụng. Trong nhiều tháng, các quan chức Ukraine đã cầu xin người Mỹ cho phép họ sử dụng tên lửa tầm xa 190 dặm cho các mục tiêu sâu hơn bên trong lãnh thổ Nga, với lý do rằng việc họ không thể tấn công các căn cứ không quân có máy bay chiến đấu tham gia các cuộc tấn công vào Ukraine là một trở ngại lớn, nhưng chính quyền Biden đã từ chối bật đèn xanh. Các quan chức Hoa Kỳ đã hoài nghi về giá trị của việc để Ukraine sử dụng các loại vũ khí như ATACMS, với lý do rằng Moscow đã di chuyển một số mục tiêu ném bom ra khỏi tầm bắn và Ukraine đã sản xuất tên lửa và máy bay không người lái Kamikaze trong nước có thể vươn tới lãnh thổ Nga. Họ cũng lo ngại rằng động thái như vậy có thể gây ra nguy cơ chiến tranh trực tiếp giữa NATO và Nga, một khả năng mà một số chuyên gia và nhà lập pháp Hoa Kỳ đã hạ thấp. Quyết định triển khai hàng nghìn quân lính Triều Tiên tham gia chiến đấu của Nga đã thay đổi suy nghĩ của chính quyền. Hoa Kỳ thừa nhận vào cuối tháng 10 rằng họ đã thấy bằng chứng về quân đội Triều Tiên ở Nga để có thể triển khai trong cuộc xung đột ở Ukraine. Người phát ngôn Nhà Trắng John Kirby nói với các phóng viên rằng quân đội Triều Tiên đã cập cảng tại thành phố cảng Vladivostok ở phía đông sau khi lên tàu từ đầu đến giữa tháng 10 từ khu vực Ulsan của Triều Tiên và được đưa đến 3 địa điểm huấn luyện quân sự ở miền đông nước Nga. Tuần sau, Blinken cho biết có tới 8.000 quân lính Triều Tiên ở Kursk,
nơi quân đội Ukraine đã kiểm soát lãnh thổ kể từ tháng 8. Một quan chức cấp cao của Hoa Kỳ hiểu rõ suy nghĩ của chính quyền cho biết việc nới lỏng kiểm soát của Hoa Kỳ đối với việc sử dụng tên lửa nhằm gửi một thông điệp tới Triều Tiên và Nga rằng sự thay đổi này là không thể chấp nhận được, cũng như cản trở nỗ lực của họ nhằm đẩy người Ukraine ra khỏi Kursk. Quan chức này thừa nhận rằng việc nới lỏng các hạn chế có nguy cơ làm leo thang thêm xung đột, nhưng lưu ý rằng cho đến nay Nga vẫn chưa có hành động nào chống lại các quốc gia khác ngoài Ukraine, và một trợ lý quốc hội cho biết họ tin rằng chính sách mới chỉ áp dụng cho khu vực Kursk. Ukraine chỉ được phép bắn sâu hơn vào Nga để hạn chế nỗ lực của Nga Triều Tiên nhằm đẩy Ukraine ra khỏi lãnh thổ Nga, trợ lý này cho biết.